quá trời luôn. Cây này nổi ra nguyên trái tim luôn nè. Wow, leo đây cũng phê lắm à. Thôi thôi, ăn một cú lừa. Wow, nắng quá, nắng quá. Đâu? Luôn á, thiệt luôn á. Giống á, cầu dừa. Nãy bữa ngại quá, cũng có nhiều chuyện gì đó. Sao Diễn Sơn gà anh ơi.
tay cho anh ta công ghé lại. Dạ. Nè. Đây á, chiếc ca vậy. Chiếc ca không. Wow. Wow, nóng quá. Giờ có con chim màu đen nó đậu trên đến chàm đó cả nhà. Ở đây á, đây à? Đây nè. À đây á, đây. Màu đen à. À, thấy rồi, thấy Chim rồi. đó nó có tên là con chim dèo bẻo cả nhà. Nó còn cái tên khác cho người dân người mình đặt nó là con chim khách. Vì nó chưa nó có linh tính là chưa nó chiều hay sáng gì lại trước cửa nhà ai nó hót á. Nó báo nhà nó gà sầu khách. Ta thấy cái linh tính nó linh như đó người ta mới đặt tên cho nó chim khách. Chim khách. Đứng lên được nhẹ được. Được, dịnh đi. Wow, bèo quá trời luôn. Rồi cả nhà ơi, ở đây mình hai bên mình có hai hàng cây chàm trải dài này cả nhà. Dạ, ngay trước có bóng mát em dừng lại ngay đó cho cả nhà mình thay phiên nhau mình chụp hình và là vài tấm ảnh lưu niệm ha. Dạ. Rồi xong rồi cái mình đi tham quan tiếp. Còn không đưa điện thoại đây, ảnh đều đằng xa anh chụp giùm tấm cũng được. Tấm đi. Ơi cả nhà mình hướng về camera luôn ạ. Rồi, 2 3. Rất cao rồi. Chị ơi, tưởng anh gì vậy rồi. Màu to trên rồi. Mình giơ tay ra mình nở qua luôn cả nhà. Rồi 2 3. Wow, đẹp quá. Rồi thôi cái giờ chứ. Chị nói lẹ, chị nói gì? Cái lẹ lẹ. 100 tấm có. 100 tấm có. Có đồ kẻ chưa? Tiếp nha cả nhà. Ok anh ơi. Cái này vậy? Cái đó là cây rau muống đồng đó cô. Rau muống đồng á. Cái nào ạ? Cái loại này nè. Rau muống đồng. Rồi rau muống đồng mình này nó có Nó muốn nào cũng thôi nha. nó bò trên nước, nó sống rất là khỏe. Rau muống trồng mình thì nó màu xanh. Còn mà mấy cái bèo này là bèo tai tử đó. Còn mấy cái chàm này là chàm nước, chàm Việt Nam mình. Chàm này thì rộng 845 ha, tổng diện tích 845 ha, mà chàm này từ lúc trồng là được xả giống từ năm 1981 cho đến nay. Rừng này là rừng phòng hộ mà bây giờ nó thành rừng nguyên sinh luôn rồi, bởi vì đó giờ chưa khai thác, bởi vì trồng ra để phòng hộ nhưng mà lâu rồi ha, kiểu như ở đây không có thiên tai đó, thành ra họ không có dùng tới. Rồi phía trước mình có trang trại nuôi mặt thiên nhiên từ hoa tràm á cả nhà, để trại nó cho mình trải nghiệm thử mặt ong hoa tràm đi trước. Dạ xin phép thì gửi phút cho cả nhà mình trải nghiệm thử cái hương vị của mặt ong hoa tràm luôn. Ok anh ơi. Thử mật ong, thử mật ong. Ôi trên đó nuôi mật ong rồi. Cho nuôi ong quá trời luôn mấy chỗ. Dạ rồi, một hộp thì nó sẽ có 2 chai, vậy là giá là 250 đấy ạ. Trong này thì nó sẽ được 700ml. Hoa tràm ở đây là người ta sẽ không có xịt thuốc từ sâu như hoa nhãn cà phê đâu, nên mình dùng cũng yên tâm nữa. Cái này mình có thể mua về làm quà tặng cũng tiện nữa à. Đi tiếp. Qua đây nuôi ong quá trời luôn.
trên ngọn tháp nó có cái ống dòm cả nhà. Thì khi cả nhà muốn lên trên ngọn tháp mình trải nghiệm đó thì mình sẽ mua vé một người là 5.000 ạ. Và khi mà tham quan xong mình trải nghiệm xong, chụp hình xong hết rồi đó, thì khi nào cả nhà mình muốn về thì mình cứ quay về bến tàu này sẽ có tàu khác đưa mình về á. Dạ, thì ở đây tụi em chạy theo tài theo tour nên thành ra em không có chờ để chờ chở đồ mình về được á. Nếu có duyên ngay tài em thì sẽ chở đồ mình về á. Ok. Rồi đến đây thì em cũng xin chúc cả nhà mình có một ngày đi tham quan du lịch thật vui vẻ luôn ạ. Cảm ơn bác Tài. Còn em đây đậu xanh, đậu đỏ, đậu hồng cây có 10.000 à, em cũng thơ luôn á. Cái đủ tối tàu luôn hưởng tàu. Cái cây này đó nó mở trái tim luôn rồi, thấy chưa? Cây này nở ra nguyên trái tim luôn nè. Cái đó là cái gì vậy? Cái cạnh xanh xanh là cái gì? Gì? Cái nè. Cái này không biết luôn á. Tổ ong. Wow. Đây là con chúa nè. Thân nó dài, cánh nó ngắn nha. Nguyên một thùng như vậy chỉ có một con thôi, là nguyên một tổ á. Anh chị mình thấy cái con ong nè, nó gom cái phần phấn hoa vô cái chân của nó gom nó đem về tổ nè. Đó, nó nếp nó đem để nó ém vào trong cái ô lăng nè. Cái đó là cái phấn hoa đó. Con ong nó về nó làm nguồn thức ăn dự trữ của nó. Nói về con chúa là con cái có nhiệm vụ là sinh sản. Mỗi ngày có thể đẻ được 800 tới 1.000 trứng luôn. Và dòng đời của con chúa sống là được 4 năm tới 5 năm. Tuổi càng già, sức đẻ trứng của con chúa càng yếu đi. Và cái bà ông chúa này trong tổ ong chỉ ăn và đẻ thôi nha, không làm việc gì cả và cũng không có nuôi con luôn. Còn tất cả những con còn lại mình thấy trên tổ ong nó gọi là ông thợ. Ông thợ thì sẽ làm hết tất cả mọi việc trên tổ ong, như là xây tổ nè, lấy phấn hoa, lấy mật hoa và tiết sữa nuôi con, và tiết sữa ông chúa nuôi luôn cả con Ông chúa thợ luôn. nuôi hả? Ông thợ, đúng rồi, ông thợ là ông cái nha, nhưng mà nó làm việc tất cả mọi việc luôn. Và nó nuôi con và nó làm việc cực như vậy cho nên dòng đời của con thợ sống chỉ được có 45 đến 50 ngày là chết rồi. Thì ông thợ vẫn là ông cái, ông chúa vẫn là ông cái, nhưng mà ông chúa ăn và đẻ thôi, không nuôi con được. Còn ông thợ thì không đẻ trứng được, mà là nuôi con và làm hết tất cả mọi việc trên tổ ong luôn. Còn thành viên cuối cùng trong tổ ong đó là ông đực. Ông đực có thể được mệnh danh là ông hoàng sung sướng nhất loài ong luôn, vì ông đực chỉ ăn ở không thôi, không làm việc gì cả. Nhưng mà nói về con ong đực thì nó có một cái nỗi khổ là khi nó đi giao phối một lần duy nhất với con ong chúa này xong thì cái con ong đực nó sẽ chết, và thời gian giao phối là 90 phút. Còn nếu không thì con ong đực này nó ăn ở không trong cái tổ ong này được 90 ngày thì nó cũng chết luôn. Đây anh chị mình thấy cái phần mật ong ở trong đây nè, trong đây là mật ong nè, đó, trong đây là mật ong nha. Còn phía dưới là phần phấn hoa con ong nó lấy về để làm nguồn thức ăn dự trữ của nó đấy. Còn cái phần mà nó bít nắp lại như thế này nè là cái phần con non. Đây là những cái ong你知唔知佢點樣可以點？因為後邊係燒咁多啲嘢。 Còn phần mặt thì Ôi, nó sao già dầu nó của bít mình nắp lại như thế này. Em mời gia đình của mình có thể vô mình dùng thử bánh tổ mật ong của bên em á. Ở đây là của bên ban quản lý rừng, mình vô mình dùng thử miễn phí nha. Mình dùng thử là mình được ăn trực tiếp cái bánh tỏi như thế này luôn á. Cái bánh tỏi mà em lấy trong cái tổ ong này ra cắt để cho mình dùng thử trải nghiệm luôn. Ở đây bên em mục đích chỉ có 250 thôi. Anh chị mình dùng thử, anh chị mình thấy ngon, anh chị mình giữ cái số điện thoại bên em lại, có cần sử dụng gọi điện em ship toàn quốc luôn. Như hôm nay mình đi chơi mình chưa cần sử dụng liền, nhưng mà mình sau này mình có cần sử dụng mình gọi điện em ship cho mình. Mục đích chỉ có 250 thôi. Mỏ hồi chạy lại vòng Đó bánh tổ. Cái này là thể Gặp ship tôi của rồi. chị. Dạ đúng á. Ship toàn quốc luôn, một chai em cũng nhận ship một. Hai con. Nào nói tao bà ngảo là Chưa phi phải liền. đi hôn hạm rồi đi. Mình cảm nhận cái mặt cái mình nhả cái sáp ra. Cái sáp này mình vẫn ăn được nhưng mà mình nhai không nó dính lại giống như si gum vậy đó. Đúng rồi. Còn nếu như mà mình muốn ăn luôn được cả cái sáp này á là mình kẹp với bánh mì sandwich á. Mình ăn mình nhai bánh mì nó cộm cộm mình rút mình được luôn cả cái sáp luôn. Hoặc là mình có thể mình để vô ly nước đá. Mình để vô ly nước đá cái sáp này nó sẽ giòn ra, nó xốp ra. Mình nhai mình rút được luôn. Nó giòn tan lên luôn. Chỉ có cái card số điện thoại đó chị. Dạ có. Dạ. Cảm ơn ông cũng chích chị nè. Nó nghe một mặt nó bu vậy thôi chứ nó không có tấn công mình. Trừ khi nào mình ra mình dỡ tổ ong nó ra mà mình không xông khói ra thì nó vẫn chích mình. Nó nghe cái mùi mật ong đó là nó bu lại.
Bởi vì cái hộp em để hết thử nhiều khi em chưa kịp đẩy ra nó bu quá trời luôn. Giờ đem họ nó bớt nó tản ra rồi mình bắt nó ra, mình lấy muỗng mình chịu nó ra. Tại vì con ong nó hay một điều vậy nè. Khi á, mà nó bay là đến một cái nơi, một cái hướng đó nó có mật hoa thì nó sẽ bay về tổ, nó báo hiệu cho tổ nó biết là cái hướng đó có mật hoa, thì những con ong trong tổ nó sẽ kéo lại hướng đó lấy mật. Ở đây cũng vậy, nó đi ra đây nó lấy mật được rồi, nó về báo hiệu mấy tổ nó ở đây nè, nó lên đây đấy. Bởi vậy khi mà nó buông được rồi hay là mình phải đậy kính lại rồi xíu nó không buông lại nữa thì mình mới dở ra, mình bắt nó ra được. Còn nếu mà nó buông lại rồi mình cứ dở ra mình bắt là nó càng buông nhiều hơn, mình làm không lại đó. Tại mình lấy mật của nó cái nó lấy lại. Phi coi là lưỡi tù có. Dạ. Cảm ơn chị nhiều ha. Để có cái cầu khỉ cái ai đi thử không? $5.000 tham quan. Wow, leo lên đây cũng phê lắm à. Cái máy này mở làm sao? Có khóa rồi. Có 5.000 nói cho xem đâu. Lừa à? Được. Cho mày chụp tấm ảnh Ở đây nó cũng ghi 5.000. 5.000 lên tới đây thôi, 5.000 không được coi hả? Đúng rồi. Phải thêm 5.000 nữa hả? Wow, phê quá. Rồi ơi, ăn một cú lừa. Ăn một cú lừa. Còn quá. Lên đây coi hồi đẹp lắm anh Kiếm. Coi vô cái là trắng bóc luôn. Muốn bỏ tiền lại đi xuống dưới mua thẻ xong lên đây bỏ nữa. Không đâu. Vậy mà. Giờ đang ngắm được nguyên cái núi Phú Sĩ luôn. Ây da, ở đây mát quá. Ở đây dắt mày đi đâu vậy? Một vòng. Dưới chiếc dầu sưởi nữa ha. Không biết bơi không được đi. Biết bơi mà đi nha. Đúng rồi. Đó mà. Tao cũng tính đi mà tao thấy trên đó nó lắc quá thôi. Ừ. Đó, hai cái tay vịn nó rung kìa. Rồi nó qua rồi kìa. Rồi bảnh luôn nha. Wow, mẹ quá trời luôn. Rồi. Ngồi đây nghỉ hả? Nó chờ hồi to lan tầng.
còn có mấy cái cây ở bờ nữa kìa. Nó bám tới rồi. Cái chỗ đó là hết rồi hả? Rồi, quay ra thôi. Quay đầu đây. Đó là dừng này. Wow, nặng quá. Quá nắng quá. Nắng quá. Đá xuồng nha. Đá xuồng nha. Ok. Ây da. Quay đi, quay phụ đi. Cái này nó có bắt nó được. Nhưng mà không bảo tồn cũng đâu có bắt nó được. Tại nó cao quá mà. Wow, nặng lên rồi. Wow, mệt quá trời. Our boat is coming up to the automatic photo spot. Everyone, please look at the camera in front and give us your big smile. Wow, được nắng, được nắng. Con lên trước nha. Con lên trước thôi. Ừ. Wow, nhiều quá vậy. Nhiều lắm á. Mấy vị lì con. Mấy đồ này. Wow, con mãi. À, lấy bãi sổ đi. Bãi sổ rồi, tí là lấy sổ đùa rồi. Khi mà đeo tỏi được tươi như vậy mà tươi. Trời ơi. Từ từ thôi mấy đứa. Nhảy lên rồi. Thôi, hai đứa rồi. Con sổ quá má.
Cái thủ ta là hợp gì nào, tiếng ta là hợp. Trời ơi, nó bên ta bu quá trời luôn nè. Tất nhiên à, đúng luôn rồi, không bu quá. Wow. mày vừa wow đau quá. Đau Nhỏ bao người á, cái con này nó đè đầu nó luôn. quay lên đầu rồi. Lúc đầu nó đầu ra. Bên gì mày? Ây da. Tao ngồi xuống là nó thấy à? Vũ nó lên Nè, đó. tao ngồi xuống nè. Nó chạy luôn rồi. Em phải xem luôn. Nhưng mà sao hảo. Hai người đứng. Trời ơi, không con nào lên luôn hả? Cho con này thấy cái nè, con này thấy nó bay qua nè. Nó thấy cái nó bay qua nè. Đó, rồi đi có khác đi ní. Rồi. Nó ỉa lên áo luôn kìa. Ôi, nó ỉa lên áo luôn kìa. Nó bùi lắm lên lầu đâu rồi. Ok là bùi chân tụi luôn rồi. Đó. Ai như vậy đâu trời. Nghĩ sao vậy? Nó chạy anh trên nó ẻ một đống máy chạy luôn. Phía trước là chân nó dính cước nha anh. Vậy tắm không sao đâu. Chân nó dính cước đó. Hết rồi đó, còn qua đây không? Khỏi phí quá.